Chào mừng các bạn đến với kênh Y Võ Dưỡng Sinh. Đây là kênh chuyên chia sẻ về những tri thức liên quan đến y học và võ học dưỡng sinh, nhất là những phương pháp chữa bệnh không dùng thuốc như thái cực quyền, khí công, xoa bóp, bấm nguyệt, vân vân và vân vân. Do thầy Mỹ trực tiếp chia sẻ, sau đây xin mời các bạn cùng theo dõi. Chào mừng các bạn đến với kênh Y Võ Dưỡng Sinh. Hôm nay tôi xin giới thiệu đến các bạn một bài tập rất là dễ tập, vô cùng dễ tập, vô cùng đơn giản, nhưng mà tác dụng của nó thì rất là tuyệt vời. Đó là bài tập đánh tay thổi bay bệnh tật. Chắc là các bạn sẽ nói, chà, bài tập gì mà hấp dẫn vậy? Đó là bài tập có nguồn gốc từ dịch cân kinh của Thiếu Lâm Tự, và nó được thầy Lý Phụng Sơn ở bên Đài Loan cải biên lại thành cái bài tập đặt tên là Bình Sải Công Pháp. Bài tập này đã được truyền bá khắp nơi trên thế giới và đã giúp cho rất nhiều người tập luyện để phòng và trị được rất nhiều bệnh, kể cả những bệnh nan y như ung thư, tiểu đường, vân vân. Tại sao gọi là bình sải? Bình là ngang bằng, tay ngang vai. Bình là tập cho quân bình, tập cho thăng bằng, tập cho bình tâm, bình trí, bình ổn cơ thể. Sải là đánh tay, là phất tay đánh bay bệnh tật. Sải là tập luyện sự buông bỏ hết tất cả những cái gì mà nó vô ích, nó có hại, những cái trọc khí, quấy khí trong cơ thể, thải loại hết ra ngoài theo năm tháng. Vì thế người ta gọi nó là bài tập đánh tay thổi bay bệnh tật. Sau đây, không để các bạn phải chờ lâu, chúng ta cùng nhau bắt tay vào tập luyện nha. Xin mời. Chào các bạn. Như lúc nãy đã giới thiệu ha, hôm nay chúng ta tập một cái bài tập mới, rất là đơn giản, rất là dễ tập, nhưng mà hiệu quả thì number one ha. Đó là bài Bình Sải Công Pháp. Chúng ta gọi là bài đánh tay thổi bay bệnh tật. Rồi, chúng ta bắt đầu tập nha. Đầu tiên là gì? Chúng ta bước chân trái ra bằng vai nha. Bằng vai chúng ta kiểm tra nhìn ha, hai bàn chân của mình bước ra bằng vai nha, và nó nằm bàn chân song song với nhau. Hai bàn chân bám chặt vào mặt đất nha. Cái bàn chân của mình á, lấy 3 điểm tựa ha. Bên ngón cái này, bên ngón cái góc của ngón cái và ngón út ha, và cái gót chân, lấy 3 cái đó như một cái hình tam giác vậy. Chúng ta bám chặt vào mặt đất nha, bám chặt vào mặt đất như là chôn rễ trong đó vậy nha. Đứng yên như vậy nha. Rồi mình đứng như vậy ha, thẳng, tự nhiên, buông lỏng ra hết nha, buông lỏng ra hết. Đấy, đầu giữ thẳng như dây treo ha, như là giống như cái dây treo lên vậy đó. Cầm mình thì hơi thu lại một tí, không có hất hàm lên ha, cầm hơi thu lại một tí. Đấy, miệng thì ngậm nhẹ ha, như là miệng cười tươi á, giống như muốn cười ha, tươi tươi, mặt tươi, miệng ngậm nhẹ lại, hai răng khớp nhẹ vào nhau, lưỡi đặt lên vào miệng trên ha, nghĩa là cái nú răng, hàm nú răng trên á, cái lưỡi mình áp sát lên trên đó nha, áp sát lên vào miệng trên nha. Đấy, rồi toàn thân giữ thẳng tự nhiên ha, không có ưỡn ngực vươn vai ha, buông lỏng ra hết ha, buông lỏng chìm vai chìm chỏ hết ha, buông lỏng ra. Và đứng là cái mông mình phải thu lại ha, cái mông không có được ẩn ra ngoài sau như vậy nha, phải thu mông lại ha. Đấy, không có ưỡn ngực vươn vai. Khi mình ưỡn ngực á thì cái mông mình nó sẽ đưa ra ngoài sau, giống như mình mang giày cao gót vào vậy ha, thì nó đẩy cái mông lên thì cái ngực nó sẽ ưỡn ra. Và tập thì chúng ta ngược lại ha, phải thu cái mông lại để cho cái ngực nó buông lỏng ra,
buông trùng cái ngực ra, buông trùng ngực ra thì khí nó mới trầm ha. Rồi trở lại ha, chúng ta đứng bằng vai, toàn thân buông lỏng ra hết, hai tay buông xuôi thẳng tự nhiên ha, đầu giữ thẳng tự nhiên ha, như dây treo vậy ha. Đấy, toàn thân buông lỏng hết nha. Rồi mắt thì nhìn thẳng phía trước ha. Đấy. Rồi trước khi tập á thì bây giờ chúng ta hai mắt nhắm hờ lại, tự mình kiểm tra toàn thân mình đã buông lỏng chưa ha. Nhắm hờ hai mắt lại nè, mình kiểm tra xem toàn thân mình đã buông lỏng chưa, hơi thở mình đã tự nhiên chưa ha. Thở bằng mũi, hít vào thở ra bằng mũi, nó đã tự nhiên chưa, nhịp tim của mình đã ổn định chưa ha, có căng thẳng, có hồi hộp gì không, hơi thở có nặng nề dồn dập gì không. Rồi toàn thân đã buông lỏng chưa, có chỗ nào còn căng cứng, co cứng không, phải buông lỏng ra hết nha. Chúng ta phải đảm bảo cho ý, khí, thân đều buông lỏng hết thì tập mới có hiệu quả nha. Khi mình bỏ ra 1 phút 2 phút để mình tự mình buông lỏng tâm thân ý thân ha, rồi sau đó cảm thấy là mình đã buông lỏng hết rồi, toàn thân đã buông lỏng, tâm ý và thân thể đã buông lỏng, hơi thở đã tự nhiên, nhịp tim đã bình ổn ha, thì bắt đầu chúng ta mở mắt ra, nhìn thẳng phía trước và bắt đầu chuẩn bị tập nha. Rồi tập sao? Đầu tiên chúng ta đưa hai tay lên nha, đưa hai tay lên ngang vai ha. Rồi động tác thì không khó đâu ha, nhưng mà cái quá trình của nó mới khó. Đưa lên vai rồi chúng ta đánh ra ngoài sau nè, đánh ra ngoài sau. 1 2 3 4, đánh 4 cái ha, 4 cái một lần vậy, 4 cái, 4 nhịp. Làm lại nè, 1 2 3 4. Khi đưa lên phía trước, hai tay ngang vai. Khi đưa ra sau, hai cánh tay song song vậy nè ha, không có bè ra hai bên này ha. Và nó tự nhiên nó rơi ra ngoài sau á, nó đánh ra ngoài sau tới đâu hay tới đó nha. Mình không có ráng giơ lên nha, không có dùng sức nha, không có dùng sức, buông lỏng tự nhiên, cứ để nó đánh xuống nha. Nó ra tới đâu hay tới đó nha, nó tới đâu thì nó tới, tùy theo cái độ giãn cơ của mọi người ha, tùy theo độ buông lỏng của chúng ta mà hai cánh tay mình nó đưa ra sau tới đâu hay tới đó ha. Đấy, có người thì đưa tới đây, có người có thể xa hơn chút, ai dẻo thì nó đưa xa một tí ha, xa và cao một tí ha. Đấy, còn ai không dẻo thì có thể nó chỉ tới đây là nó kẹt đây rồi ha, thì đánh từ từ thì nó sẽ ra sau, và không có dùng sức ráng đưa nó ra nha, tự nhiên nè. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4, 1 2 3 4. Đấy, cứ để nó đánh tự nhiên vậy đó ha. Hai tay nó phất tới phất lùi ha, phất lên tới lên thì tới ngang vai thôi, cho nên mới gọi là bình ha. Bình sải là đánh tới vai thôi, không có đánh cao hơn nha, bình sải ha. Bình là bằng đó, bằng vai đó ha, đánh tới đây rồi đưa ra sau thì nó sải ra tới đâu, nó sải tới đâu hay tới đó ha. Chúng ta nó một sải ha, một sải tay ha, sải tới đâu hay tới đó nha. Đấy, đây, đấy, 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Cái quan trọng á là thứ nhất buông lỏng ha, không dùng sức nha, để nó rơi tự nhiên. Thứ hai á là phải đều ha, đều nha, không có khi nhanh khi chậm ha, không có khi nhanh khi chậm, tốc độ nó phải đều đặn. Cái sự đều đặn nó rất là quan trọng ha, giống như chúng ta nằm võng vậy, võng đưa càng đều thì mình càng mau đi vào giấc ngủ dễ ha, mình càng mau tâm mình nó yên tĩnh ha. 1 2 3 4. Đấy ha, cứ đánh 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Đó là 4 nhịp đầu ha. Ngoài ra chúng ta còn một nhịp, đó là 4 nhịp âm.
chúng ta còn một nhịp dương. Một nhịp dương đó là gì? Một nhịp dương đó là nó khó hơn, nó phối hợp với 2 lần rùng gói, 2 lần nhúng đầu gói ha. Các bạn xem ha. 1 2 3 4 5 nè 5, nghĩa là 5 thì có 5 là 5 năm ha, nghĩa là 5 mình nhúng rùng gói 2 cái. 5 5 2 2 3 4 5 5 6 1 2 3 4 5 5. Đấy. Rùng gói thì sao? Đây, 2 đầu gói mình rùng xuống, mình nhúng 2 cái nha. 1 2. Đấy. 1 2 ha. Rùng 1 2. 1 2 nha. 1 2. Khi rùng gói lưu ý, thứ nhất, không rùng quá thấp, đầu gói không được vượt quá cái ngón chân, ngón chân của mình ha. Rùng không có quá cái ngón chân của mình. Không rùng quá thấp. Thứ hai là 2 đầu gói phải buông lỏng ra, không có gồng cứng cái đầu gói, không có gồng cứng nó ha, phải buông lỏng ra ha. Nó phải làm như nó có sự đàn hồi vậy, nó nhúng như là đàn hồi vậy ha. Nhúng ha. Đấy. Rồi các bạn thấy nè ha. 1 2 3 4 5 5. 1 2 3 4 5 5. Rồi các bạn tập theo này nha. Chúng ta tập cái gói trước nè. Nhúng 2 cái nha nè. Nhúng 5 5 5 5 5 5 5 5. Tập lại ha. Gói 5 5 5 5 5 5. Nhớ là thu mông ha, thu mông lại ha, không có như thế này ha, không có ẩn mông ra ngoài sau nha, phải thu mông lại. Thu mông để khi mình nhúng thân mình vẫn thẳng đứng ha, chứ không có khom như vậy ha, không có chồm người tới, cũng không có ngửa người ra nha. Nhúng nha. Nhúng 5 5 5 5 5 5 5 5. Đấy. Rồi chúng ta bắt đầu tập nha. Như vậy tất cả là có 5 nhịp. 5 nhịp đánh ha. Một lần đánh là 5 nhịp. Trong đó nhịp số 5 có hai cái rùng gói nha. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu tập nha. Chân đứng bằng vai, bàn chân song song mặt đất, hướng tới phía trước, mắt nhìn thẳng phía trước nha. Buông lỏng toàn thân ha. Rồi đưa lên nè. Đánh nè. 1 2 3 4 5 5 2 1 2 3 4 5 5 3 2 3 4 5 5 4 2 3 4 5 5 5 2 3 4 5 5. Đấy. Như vậy các bạn thấy ha, khi mình nhúng gói 2 cái thì tay mình vẫn đánh một nhịp. Tay cũng như là 1 nè ha. 2 3 4. Trong khi 5 năm thì tay vẫn là một nhịp thôi ha. Nhưng mà gói thì 2 cái ha. Đây. Như vậy là mỗi một cái rùng gói là nửa nhịp nha. Nửa nhịp. 1 2 3 4. Nửa nhịp. 1 2 3 4. Nửa nhịp. 1 2 3 4. Nửa nhịp. 1 2 3 4 5 5. 1 2 3 4 5 5. 1 2 3 4 5 5. 1 2 3 4 5 5. 1 2 3 4 5 5. 1 2 3 4 5 5. 1 2 3 4 5 5. 1 2
3 4 5 5 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 5. Rồi, một số điều lưu ý ha khi chúng ta tập. Thứ nhất, trong quá trình đánh nha, đánh trong quá trình đánh thì toàn thân phải buông lỏng và thân phải ở đúng vị trí của nó ha. Khi đánh nhất là lúc rùng gói ha, không có cúi xuống ha, ví dụ không có cúi xuống như vậy ha, cũng không có ngửa lên như vậy ha, không có ngửa lên như vậy, hoặc là cũng không có cúi xuống như vậy nghĩa là không cúi ngửa nha. Thân người lúc nào cũng giữ thẳng như dây treo ha, đầu như dây treo về treo thẳng ha. Thứ hai, không có khi đánh khi nhanh khi chậm ha, không có là 1 2 3 4 không có lúc nhanh lúc chậm, mà tốc độ phải quân quần đều đặn ha, đều đặn. Quan trọng nhất trong bài tập này là sự đều đặn, các bạn nhớ ha, đều đặn. Cái gì nó đều nó mới có tính an thần ha. Chúng ta đưa võng con nít cũng vậy, mình đưa khi nhanh khi chậm á, nó ngủ không có được đâu. Nhưng mà nếu mà bạn đưa đều ha, đều rồi lá nó ngủ mất tiêu ha, rồi lá từ từ nó chậm dần đấy, thì mình đều ha, phải đều. Cho nên là không có khi nhanh khi chậm. Và một cái lỗi thường gặp ở nhiều người mới tập đó là càng đánh càng nhanh ha. Ban đầu thì chậm ha, ban đầu đang đánh chậm, cái lát tự nhiên nhanh dần, hồi nào cũng hay ha, tự nhiên cái nhanh lên ha, không biết chạy theo thời gian hay sao ha, nhanh lên thì cũng không được ha. Tốc độ phải quân quần, tốc độ phải đều đặn ha. Cho nên là cái quan trọng ở một chữ đều. Đều thì nó mới thăng bằng ha. Bình là bằng, muốn thăng bằng là nó phải cân bằng, mà cân bằng là chỉ có đều thôi, hai bên phải ngang cân, mà hai cân bằng nhau nó mới đều ha. Chia đều ha, nó đều, đều nghĩa là tới lui đều, lên xuống đều nhau đấy, đều đặn ha. Cho nên không khi nhanh khi chậm là, và cái lỗi thường xảy ra nhất là đối với người trẻ là càng đánh càng nhanh, và như vậy không được ha. Không phải mình không phải chạy theo tốc độ, mà chúng ta đang tập theo cái hướng là quân bình hóa nó, quân bình nó tạo ra một cái nhịp nhàng đều đặn ha, đều đặn. Và cái quan trọng là ở chỗ thời gian á, cái đều đặn nó sau một thời gian càng về sau thì cái tác dụng của nó càng cao các bạn ha. Không phải ở tốc độ nhanh nó tạo ra tác dụng, mà chính là sự ổn định đều đặn lâu giờ ha. 30 phút tập luyện, cái sự đều đặn đó là nó tạo ra những cái chuyển biến dễ sợ như lúc nãy nói ha, là nó giúp cho cơ thể mình vận động một cách uyển chuyển nhịp nhàng, và chính cái nhịp nhàng đó nó giúp cho cơ thể mình hoạt động tốt, không có bị những cái xáo trộn, và nó thải trừ những cái độc chất ra tốt ha, thải loại những cái trọc khí ra khỏi cơ thể đấy, nó thay cũ đổi mới ha, một cách ổn định. Và đó là cái điều quan trọng ha, tập cho đều, không có khi nhanh khi chậm đấy. Và phải thăng bằng ha, hai chân đứng vững, không có lắc lư ha, không có lắc lư, không có chuyển sức nặng chân này hay chuyển sức nặng chân kia, không có đánh lát rồi sức nặng chân này hay sức nặng chân kia ha, mà sức nặng chia đều trên hai chân ha. Nửa thân trên đánh thôi, nửa thân dưới cố định ha. Chỉ khi nào rùng gói thì mình rùng, và khi rùng gói nhớ hai đầu gối phải lỏng ra ha, nó lỏng ra ha, đấy, nó phải nhịp nhàng như vậy nè. Đấy, rồi nói tới gói nha. Các bạn nào mà có bệnh về gói, đau đầu gối chẳng hạn đi ha, mà nếu chúng ta nhúng thấy đau thì nhúng ít thôi, nhúng ít từ từ ha, mới nhúng ít, nhúng riết quen rồi mai mốt nó sẽ không đau nữa ha. Đấy, ai mà đau gối, có cái bệnh ví dụ như là viêm khớp gối hay gì đó, thì chúng ta tập bắt đầu từ cái nhẹ đến rồi mới đến bình thường ha. Thay vì người ta dùng thấp 10 phần thì mình dùng thấp chừng 5 phần thôi ha. Đấy, mình nhúng một tí, nhúng một tí. Cái nhúng này á, nó là một cái động tác dương ha. 4 cái đầu là âm, có nghĩa là 4 cái đầu là mình thụ động ha, mình thụ động. Nhưng mà cái nhúng này mình chủ động ha, mình chủ động, nó giống như cái đồng hồ quả lắc vậy đó ha, nó dao động qua lại, mà nếu không có một cái gì tác động lát nữa nó sẽ tắt dần, phải không? Đấy, như cái trong đồng hồ vậy. Cho nên cứ khoảng một thời gian thì nó có một cái gì nó tác động để nó duy trì cái đó hoài,
thì cái động tác nhúng này nó giống như là nó tạo ra một cái lực dương ha, để cho nó duy trì cái động lực đấy, nó không có trở thành dao động tắt dần ha. Và cái nhúng này ha, nó giúp cho mình tập cho mình điều khiển cái thân thể mình vững vàng ha, thăng bằng và mạnh hai đầu gối ha, tập cho hai đầu gối mình mạnh, tập cho chân mình vững ha, đấy, tập cho chân mình vững, tập cho hai đầu gối mạnh ha. Đấy, và nó cũng tạo ra cái sự kích thích ha, thăng bằng cho cơ thể ha. 4 nhịp dương âm thì là 2 nhịp dương là rung gối ha. Cho nên khi rung gối chúng ta nhớ phải đều, rung gối cũng phải đều, không có khi nhanh khi chậm ha. 1 2, mỗi cái nửa nhịp. Hai gối phải lỏng ra, không có bẹt ra ngoài ha. Rung là phải hướng vào ha, không có bẹt vậy, không có bẹt hai đầu gối ra ngoài, nó sẽ là làm căng cái gối ha. Hai gối phải thuận theo cái cấu tạo của khớp gối đó, hướng vào trong ha. Rung nhẹ vậy, hướng vào trong. Đấy, hai đầu gối song song với nhau ha. Hướng, đấy. Cứ như thế. Ha, thì lâu ngày hai đầu gối mình nó sẽ mạnh và nó có sức đàn hồi ha. Nghĩa là nó xuống rồi nó biết bung lên, nó xuống rồi nó biết bung lên ha. Nghĩa là cái dây chằng ở hai đầu gối nó sẽ mạnh dần theo năm tháng mình tập á, nó sẽ có sức bật, nó bật ha. Người ta nhảy cao nhảy xa được là nhờ hai đầu gối nó mạnh ở chỗ cái sức bật của nó ha. Đấy, như vậy là tập lâu ngày thì nó sẽ mạnh gân cốt, mạnh gối ha. Tuy nhiên nếu mà mới bị đau gối thì chúng ta phải làm quen từ từ, tập rung ít ha, hoặc là trước khi tập mình xoa tí dầu nóng cho nó giãn cơ đó. Nhiều khi cái khớp gối nó cứng chẳng hạn ha, xoa cho nó giãn ra, mình tập cho nó dễ ha. Và tập xong có thể xoa lại nữa cũng được, dần dần quen rồi sau này thì nó hết đau, hết mỏi, hết nhức ha. Đấy, rồi còn gì nữa? Hơi thở ha. Thở thì sao? Thở tự nhiên ha. Đặc điểm của động tác ở đây là chúng ta không bắt buộc phải phối hợp hơi thở nha. Mình cứ thở tự nhiên, thở bằng mũi, hít vào thở ra bằng mũi một cách tự nhiên. Chủ yếu là gì? Dùng tập trung tư tưởng, điều khiển đánh hai tay và rung hai gối nha. Và cái quan trọng là điều khiển cho nó chậm, đều, liên tục. 3 yếu tố ha. Nó phải chậm vừa phải ha. Dĩ nhiên không có chậm quá ha, nhưng mà nó phải liên tục, đều đặn ha. Liên tục chứ không phải là khi rồi ngưng rồi lại lên rồi lại ngưng ha, mà nó liên tục ha. Đấy, thì thường người ta thống kê thấy là đi 5 nhịp này á thường mất khoảng 6 giây rưỡi ha. Tốc độ trung bình á, là 5 nhịp 6 giây rưỡi, 6,5 giây ha. Đấy, như vậy là nếu mà đi khoảng 5 phút á, thì có thể là đi được 150 nhịp luôn á, 150 cái luôn á ha. 150 nhịp luôn. Đấy, rồi đó là thở ha. Hít thở chúng ta thở tự nhiên, không cần phải thì chúng ta thở tự nhiên ha, với điều kiện là lưỡi mình đặt lên bờ miệng trên ha. Đấy, và trước khi tập vài phút ha, các bạn nhớ uống một ly nước ấm. Uống ly nước ấm vào rất có lợi cho cơ thể ha, nó giúp cho cái miệng của mình không bị khô, mình tập tốt và trong quá trình tập nó sẽ tiết ra nhiều nước bọt, chúng ta nuốt vào, nó có cái men amylase trong đó giúp ích cho cái việc tiêu hóa rất là tốt nha. Đấy, và hít thở tự nhiên, lưỡi đặt vào miệng trên để kích thích nước bọt nó tiết ra và miệng nó không bị khô nha. Rồi, đó là chúng ta luyện ha cái thân của mình ha. Còn cái tâm của mình thì phải tập trung tư tưởng ha. Khi đánh, tâm để đâu? Mắt nhìn phía trước, nhưng mà tâm không để ý ở cái tầm nhìn của mình ha, mà là mình phải nhìn vào trong. Mình phải thấy gì? Thấy 10 đầu ngón tay ha. Khi đánh các bạn sẽ phải để ý 10 đầu ngón tay. Nguyên tắc này thầy Lý Vùng Sơn gọi là khí hành chỉ đoan ha. Khi mình đánh á, thì khí huyết á, nó sẽ đi ra 10 đầu ngón tay á, 10 đầu ngón tay ha. Mấy đầu ngón tay này là tất cả những cái kinh ha, kinh âm nó đi ra mấy đầu ngón tay đây nè, mấy tạng phủ, mấy tạng ha, nó đi ra mấy đầu ngón tay này. Tâm can tỳ phế rồi nó đi đều có đi ra đầu ngón tay ha. Tâm bào ha, rồi phế đại trường vân vân đi ra đây. Nó ra đây 10 đầu ngón tay ha. Và 10 đầu ngón tay đây như những cái giao lộ đó, nó đi ra rồi nó đi vô, đi ra đi vô ha. Cho nên phải dẫn sao cho đây là cái chỗ xa tim nhất, phải sao cho mà ha, nghĩa là khí hành chỉ đoan, sao cho khí nó ra tới đầu ngón tay, 10 đầu ngón tay. Và mình phải để ý nó, để ý nghe 10 đầu ngón tay nó, khí nó đầy ra ngoài, mình nghe nó đầy
nó ấm nóng, nó rần rần ra ngoài á, khi chúng ta đánh chúng ta phải để ý 10 đầu ngón tay ha. Gọi là thập chỉ liên tâm. 10 đầu ngón tay nó phải gắn liền với cái tâm của mình, nghĩa là cái tâm của mình trong suốt quá trình đánh, mắt nhìn phía trước nhưng mà không để ý gì hết, chỉ để ý 10 đầu ngón tay ha. Khi mình đánh mình rùng chân hay là mình không rùng chân mình cũng để ý 10 đầu ngón tay thôi đó. Cho nên tâm của mình ha, nó vừa điều khiển, vừa để ý 10 đầu ngón tay, vừa điều khiển cho 4 nhịp và 2 cái rùng gói phải đều nhau, tốc độ phải đều ha, liên tục ha, và để 10 đầu ngón tay suốt ha. Vừa để 10 đầu ngón tay vừa để toàn cái vận động của tay chân hay là 2 gói. Đấy, vận động của tay, vận động của gói, và lưu ý 10 đầu ngón tay thập chỉ liên tâm ha, khí hành chỉ đoàn. Phải nghe là khí huyết nó đi ra ngoài 10 đầu ngón tay đó ha, nó tràn đầy ra ngoài đó, rồi khi nó về tim ha, đấy, nó đưa, nghĩa là nó đưa máu đỏ ra ngoài đó và nó đưa máu đen về tim để mà thải loại cái chất độc ra ngoài ha. Đấy, đó là cách chúng ta gia tăng cái tuần hoàn ha, chúng ta đưa máu ra tận những cái chỗ xa tim nhất, đó là 10 đầu ngón tay. Đấy. Cho nên cái sự đều đặn rất là quan trọng ha, và tập trung tư tưởng, chúng ta không nghĩ ngợi gì hết ha. Đấy, thì trong quá trình tập, nhờ mình tập trung tư tưởng để ý vào 10 đầu ngón tay thì cái tâm trí của mình nó sẽ không có còn rảnh rang để mà nghĩ những cái chuyện nghĩa là không đâu ha, những cái chuyện mà không nên nghĩ, những cái chuyện mà làm cho mình lo âu phiền muộn, những cái chuyện của cuộc sống vân vân ha, nó làm cho mình ưu tư phiền muộn, đó không có lợi cho sức khỏe. Thì nhờ tập trung vào việc tập luyện này, mình quên đi những cái phiền muộn của cuộc đời. Đấy, như vậy thì nó cũng giúp cho chúng ta đạt được vào cái trạng thái thiền ha, nghĩa là thiền chẳng qua là rũ bỏ tất cả ha, quên hết tất cả những phiền muộn để chúng ta vận động cơ thể, làm cho khí huyết lưu thông và cái tinh thần được an dưỡng ha, không có phải sầu lo căng thẳng, thì đó là đạt được trạng thái thiền đó ha. Đó là cái thiền của sải công, bình sải công pháp nha. Đấy, cho nên khi tập quan trọng nhất là gì? Đều đặn ha. Khi mà tập mà không đều, chứng tỏ rằng đã phân tâm rồi đó ha. Khi chúng ta nghĩ chuyện khác là chúng ta sẽ không đều liền ha. Đấy, và khi chúng ta quên mất 10 đầu ngón tay mình, có nghĩa là chúng ta đã suy nghĩ chuyện khác rồi. Cho nên phải lưu ý ha. Tập mà lát mà tự nhiên thấy mình không còn để ý 10 đầu ngón tay nữa là biết mình đã phân tâm rồi đó. Tập mà tự nhiên lát mình quên rùng gói là biết mình đã phân tâm rồi đó, mình đã nghĩ chuyện khác rồi đó ha. Phải lôi cái ý nó lại, cột cái ý nó lại ha. Cho nên trong quá trình tập, tư tưởng phải tập trung tuyệt đối ha. Đấy. Chúng ta có thể đếm ha, đếm, ví dụ đếm 1 2 3 4 5 5 2 2 3 4 5 5. Đấy, rồi đếm tới 9 nè ha. 2 3 4 5 5 10 2 3 4 5 5 11 2 3 4 5 5 12 2 1 3 4 5 5. Đấy, thì đó là đếm. Tuy nhiên đếm nó có một cái rắc rối là mình phải tập trung cao độ vào đếm thì nó lại ảnh hưởng tới việc mình tập trung vào 10 đầu ngón tay ha. Cho nên là bên cạnh cái việc đếm, còn một cách tốt hơn là chúng ta canh giờ mà tập. Thế thì tập mỗi ngày nên tập bao lâu? Trở về vấn đề thời gian tập ha. Thì thông thường cái bài tập này lý tưởng nhất là một ngày tập ít nhất 30 phút. 30 phút nha. Đấy, tốt nhất là vào buổi sáng chúng ta tập đánh như vậy liên tục 30 phút. Các bạn canh đồng hồ ha, canh đúng 30 phút rồi nó reo. Và nhớ canh cho nó reo nhỏ thôi ha, hoặc là cái tiếng nhạc nào nó êm dịu thôi. Chứ đừng có để cái tiếng reo nào nó căng quá. Mình đang tập trung tư tưởng tốt mà tự nhiên mình bị giật mình như vậy, nó không có tốt cho cái sự ổn định của mình ha. Để cho cái nhạc nhẹ thôi, để nó khi mình nghe cái nhạc nhẹ nó nổi lên là mình biết hết giờ rồi, thì mình bắt đầu mình thu thức, là mình bắt đầu mình sẽ chuẩn bị để nghỉ ha. Lát mình sẽ nói chuẩn bị nghỉ như sao ha. Đấy, thì một ngày tập 30 phút. Đối với những người mới tập thì sao? Các bạn mới tập
Thì đầu tiên chúng ta mỗi ngày tập 3 đến 5 phút thôi, mà mỗi lần tập 3 đến 5 phút thôi. Bây giờ mình canh đồng hồ 3 phút, cứ đứng vậy liên tục 3 phút tập hoài, cứ 1 2 3 4 5 5 ha. Mình không cần đếm, mình đếm nhẩm trong người, trong bụng cũng được ha. Đấy, cứ nhớ là 4 nhịp rồi mới rùng gói một nhịp nha. Rùng 2 gói, dùng 2 lần một nhịp. 2 3 4 rùng nha. Đấy, khi mình không cần đếm số á, thì các bạn vẫn đếm, nhưng mà thay vì đếm tới 10 mấy, 20 mấy, 30 mấy thì nó dễ lộn chỗ đó, thì chúng ta cứ đếm 1 đến 10 rồi chúng ta trở lại đếm từ 1 đến 10 ha, thì nó sẽ dễ hơn, nó ít sai hơn ha. Vì mình đã canh giờ rồi, ví dụ mình tập 5 phút thì mình vẫn đếm để mình đảm bảo là đúng 5 nhịp ha. Thì mình đếm là 1 nè ha, 2 3 4 5 1 2 3 4 5 8 2 3 4 5 9 2 3 4 5. Rồi mình có thể đếm lại 1 2 3 4 5 2 2 3 4 5 3 2 3 4 5 5 4 2 3 4 5 5 5 2 3 4 5 5 6 2 3 4 5 5 7 2 3 4 5 5 8 2 3 4 5 5 9 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 5. Đấy, cứ thế mình cứ đếm ha. Cứ đếm để cho mình đảm bảo nó đúng 5 nhịp. Đếm là để đảm bảo đúng 5 nhịp thôi. Còn cái số lượng phút mình tập, lượng vận động là do cái thời gian mình canh. Mình canh 5 phút thì đến 5 phút có cái nhạc nhẹ nó nổi lên là mình biết là hết giờ ha. Thì bắt đầu mình mới chuẩn bị để mình thu thức. Ha, đấy, chứ còn nếu mình đếm tới 150 cái thì tới số 101, 102, 103 đồ nó đếm rất là cực ha. Nó rất là dễ làm cho mình bị rối. Và khi rối như vậy thì mình mất khả năng tập trung vào 10 đầu ngón tay đi. Nó sẽ ảnh hưởng đến việc tập trung vào 10 đầu ngón tay của mình ha. Cho nên là tốt nhất sau này người ta tập, người ta không đếm hết mà người ta chỉ đếm từ 1 đến 9 hoặc là từ 1 đến 5 rồi lại 1 đến 5 ha. 1 đến 5 rồi lại 1 đến 5 rồi lại 1 đến 5 thôi. Ví dụ 1 2 3 4 5 rồi 5 2 3 4 5 rồi lại 1 2 3 4 5 2 2 3 4 5 3 3 4 5 ha. Đếm như vậy là được rồi. Và quan trọng là các bạn tập canh giờ. Đấy, mới tập 3 đến 5 phút một lần. Một lần ha. Và một ngày nên tập 3 lần. Ví dụ bạn sáng tập 5 phút ha, rồi chiều giấc 4-5 giờ vậy, trước khi ăn 1-2 tiếng vậy, tập 5 phút. Rồi tối ha, trước khi ngủ tập 5 phút. Đấy, mình 3 lần thành 15 phút. Vẫn chưa đạt đó mà, yêu cầu là phải 30 phút nha các bạn. 30 phút mới đạt. Đấy, thì cái thời gian càng lâu á, khi chúng ta tập trung tập đều như vậy á, thì cái càng về sau này, cái thời gian càng về sau này đó, nó càng biến đổi khí chất của mình, nó càng gia tăng cái tác dụng thải trừ cái trọc khí của mình, nó càng gia tăng cái tác dụng thải độc ra ngoài cơ thể ha. Cho nên một phút của thứ 11 nó nhiều cái tác dụng của nó còn hơn cả 7-8 phút của phía trước nữa. Nó 10 phút rồi 20 phút rồi 30 phút, thì tới cái phút 21, 22, 23 phút tới 30 đó, cái 10 phút chót đó là nó cái tác dụng nó dễ sợ lắm ha. Nghĩa là nó nhân đôi nó nâng cao lên á. Cho nên cái thời gian càng dài càng tốt. Dĩ nhiên tùy theo sức khỏe, mới tập thì các bạn tập ít thôi ha, mình làm quen dần công phu mà ha. Mỗi ngày tập 3 lần, một lần 3 phút rồi lên 4 phút rồi lên 5 phút. Sau đó khỏe rồi ha, từ từ quen rồi bắt đầu mình nâng lên ha, một lần tập 6 phút 7 phút rồi tới 10 phút, rồi ngày tập 3 lần, mỗi lần 10 phút. Rồi tiến tới là khỏe hơn nữa là mình có thể dồn hết 3 cái 10 phút, nó dồn vào buổi sáng tập lần 30 phút luôn. Rồi thì có thể chiều tối không cần tập ha, sáng tập 30 phút và đủ rồi. Đó, còn nếu chiều tối tập thêm 5-10 phút nữa thì càng tốt, không sao cả ha. Nó dư không sao, chỉ sợ thiếu thì kết quả nó hạn chế thôi. Đấy, thì các bạn nhớ ha, đấy, đó là điều quan trọng, thời gian tập. Và chúng ta canh giờ bằng cái đồng hồ ha.
Canh giờ bằng cái điện thoại thì chúng ta canh cho nhạc nó reo nhạc nhẹ thôi ha. Các bạn đừng có dùng cái nhạc giật gân, cái nhạc báo thức mà nó căng thẳng quá. Vì mình đang tập mà, có khi là nó giống như mình đang nhập định vậy đó. Nghĩa là nó như thiền vậy ha, mình tập rồi khi mình đều đặn vô giống như mình đang nằm võng, mình đang ngủ vậy đó. Mà cái gì là mình giật mình thức dậy đột ngột á, nó không tốt cho cái, nó dễ làm xáo trộn cái nội cơ quan của mình ha. Cho nên là tốt nhất canh cái đồng hồ nhạc nhẹ, mình nghe từ từ nhạc nhẹ nào đó, bản nhạc nào mình thích, mình nghe nó nổi lên là mình biết hết giờ rồi đó. Rồi hết giờ rồi sao ha, nghĩa là mình tập, ví dụ mình tập 5 phút ha, mình đang đánh 5 phút, mình nghe nhạc rồi, nghĩa là mình biết đủ 5 phút rồi thì thôi bắt đầu chúng ta đánh chậm dần, chúng ta thu thức ha. Ví dụ mình đánh 1 2 3 4 5, mình nghe nhạc lên rồi thôi thì mình không nhúng nữa ha. Thì các bạn cứ đánh về ha, không có đếm nữa, mình cứ đánh từ từ đó. Đấy, cứ đánh vài ha, 10 cái 20 cái gì đó, từ từ mình chậm dần ha, đánh chậm dần. Đấy, cũng như đưa võng rồi ha, đưa võng mình không đưa nữa, nó đầu cái từ từ nó tắt dần, giống như cái dao động tắt dần vậy ha. Đấy, mình nghỉ ha, mình vô cũng từ từ mà mình ra cũng từ từ ha, mình khởi thức cũng từ từ và mình thu thức mình cũng từ từ ha. Đấy, từ từ đấy, đến khi hai tay nó ngưng rồi, nó không còn dao động nữa ha. Rồi bắt đầu sao? Chưa nghỉ đâu ha các bạn ha. Bây giờ mình nhắm mắt lại ha, tận hưởng cái sự thư giãn của toàn thân ha. Các bạn hãy để ý xem ở trên đầu mình lỏng nó như thế nào ha, xem ở trên đầu mình nó đã thư giãn được tới đâu. Rồi ở trên đầu, đỉnh đầu ha, rồi xung quanh đầu mặt mình ha, xuống cổ ha, rồi xuống vai, ngực ha, lưng trên lưng dưới, ngực bụng, hai tay, đùi, chân, bàn tay ha. Mình nhắm mắt lại, mình kiểm tra lại ha, cảm nhận cái sự thư giãn, cảm nhận cái sự ấm áp của toàn thân mình, là xem trong quá trình mình tập như vậy toàn bộ cơ thể mình chỗ nào được thư giãn tốt, chỗ nào cảm thấy ấm nặng ha, nó ấm áp ha, có cảm giác ấm áp, hoặc là nó tê rần ha, nó cảm thấy thoải mái. Đấy, cảm nhận đó, cảm nhận cái sự tê rần của nó ha, 1-2 phút ha. Cứ để yên như vậy 1-2 phút, cảm nhận toàn thân mình sau khi tập xong, sau khi buông lỏng, sau khi thư giãn, nó đã khí huyết nó đã vận chuyển, nó chạy như thế nào, nó rần như thế nào cảm nhận cái sự lưu thông khí huyết đó nha. Và cảm nhận cái hơi ấm nó tạo ra trong quá trình mình vận động, cảm nhận được cái sự ấm áp đó. Khi người ta khí huyết nó chạy thì nó mang theo nhiệt lượng, nó làm cho ấm ha, mọi nơi sẽ ấm ha, chứ không có còn bị lạnh nữa. Chỗ nào bị lạnh là mình gồng cứng, nó máu nó không tới được, nó mới lạnh ha. Còn khi mình buông lỏng ra hết thì khí huyết, máu huyết nó sẽ tới, nó sẽ làm cho chỗ đó ấm áp. Rồi cảm thấy sướng rồi ha, coi như mình hưởng thụ cái thành quả của mình á. Sau đó thì mình mở mắt ra, rồi bắt đầu mình có thể nghỉ ha. Đấy, tản bộ ha, chúng ta đi bộ vòng vòng thêm 1-2 phút đi bộ rồi có thể nghỉ nha. Đấy, thì đó là bài bình sải công pháp nha. Rồi bây giờ chúng ta tập lại một lần nữa nha. Mình tập lại lần chót 20 nhịp, 20 lần, mỗi lần 5 nhịp nha. Rồi sau đó mình thu thức, chúng ta làm lại cái quy trình đó ha. Thì trước khi tập chúng ta đảm bảo hai bàn chân song song với nhau ha, hai bàn chân song song với nhau, bám chặt vào mặt đất, toàn thân buông lỏng ha. Đầu này giữ thẳng như dây treo vậy ha, như dây treo vậy ha. Cầm hơi thô, lưỡi đặt lên vào miệng trên ha. Toàn thân buông lỏng, giữ thẳng ha. Thu mông, gối buông lỏng luôn ha. Rồi sau khi bảo đảm là tâm thân ý đều đã buông lỏng hết rồi thì chúng ta đưa hai tay lên ngang vai nha. Sau đó mình đánh tay nha. Chúng ta tập thị phạm 20 lần rồi thu thức. 1 2 3 4 5 5 2 2 3 4 5 5 3 2 3 4 5 5 4 2 3 4 5 5 5 2 3 4 5 5 6 2 3 4 5 5 7 2 3 4
5 5 8 2 3 4 5 5 9 2 3 4 5 5 10 2 3 4 5 5 lần nữa 1 2 3 4 5 5 2 2 3 4 5 5 3 2 3 4 5 5 4 2 3 4 5 5 5 2 3 4 5 5 6 2 3 4 5 5 7 2 3 4 5 5 8 2 3 4 5 5 9 2 3 4 5 5 10 2 3 4 5 5. Chuẩn bị thu thức. Chúng ta không rùng gói nữa ha. Từ từ để hai tay đánh từ từ, chậm dần ha. Chậm dần ha. Rồi sau đó chúng ta nhắm mắt lại, cảm nhận sự thư giãn, sự buông lỏng, sự ấm áp của tất cả các cái vị trí trên cơ thể mình, toàn thân từ đầu xuống đến bàn chân luôn nha. Cảm nhận sự ấm áp đó, sự buông lỏng đó, nó chạy rần rần như thế nào đó, cảm nhận cái sự khoan khoái đó ha. Trong vòng 1-2 phút, sau đó chúng ta tản bộ đi một vòng là nghỉ nha. Có thể có bạn hỏi là nếu mà sức khỏe yếu quá thì có tập được không? Nếu mà sức khỏe chúng ta yếu, quá yếu đi, thì các bạn vẫn có thể đánh nhẹ nhẹ, đánh chậm hơn chút ha. Thay vì mình đánh với tốc độ, đây là tốc độ bình thường nè nha, thì mình đánh chậm hơn chút, đấy, có thể chậm hơn tí xíu như vậy, đấy, đấy, mình rung ít ha, rung ít thôi, đấy, đây, đánh chậm lại nha. 3 4 5 5 1 2 3 4 5 5, đấy, rung chút thôi ha. Thay vì người ta rung vậy thì mình nhấp thôi ha, mình nhấp thôi, miễn là có nhấp được rồi ha. Nhấp. Từ từ sau này khỏe rồi mình nhấp sâu một tí ha. Đấy, ban đầu mình nhấp một tí, và ở đây mình đánh chậm lại. 1 2 3 4 5 2 3 4 5 5 3 2 3 4 5 5. Đấy, cứ đánh chậm vậy ha, chậm vậy ha. Đánh xong mà thấy không có mệt thì tốt rồi, còn nếu mệt thì chậm nữa ha. Đấy, chậm hơn nữa ha, và đánh ít lần lại, từ từ sức khỏe mình cải thiện rồi mình tập càng lúc càng nhiều hơn ha. 1 phút, 2 phút, 3 phút, 5 phút rồi 10 phút và tiến tới đánh tốc độ là như vậy, là tốc độ trung bình này ha. Và cũng không có khuyến khích đánh nhanh nha. Mục tiêu không phải là nhanh mà là đều và lâu ha. Đánh lâu, đánh trong thời gian dài nó mới có giá trị, chứ không phải đánh với tốc độ cao ha. Đánh thời gian dài ha, và đánh đều, đánh lâu và đều, đó mới là điều quan trọng nha. Đây, tốc độ cứ vậy là được rồi nè ha. Đấy, tốc độ đều vậy đó ha. Đấy, không nhanh không chậm, mà nó hòa hoãn, nó thư thái, nó phải thoải mái ha. Nó không có phải có một cái cảm giác gì là phải căng thẳng ha. Nó phải thật là thoải mái, như là mình nằm võng đưa qua đưa lại một cách thoải mái ha, giống như mình đánh võng vậy ha. Đấy, giống như đánh võng vậy ha. Đấy, tốc độ quần quần, tương liên bất đoạn ha. Và cứ thế đánh hoài ha. Đấy, như mình nằm võng vậy ha. Từ từ thì nó sẽ đi vào cái an thần ha, an định. Đấy, đó là cái bài tập bình sải công pháp nha, rất hay ha. Nếu các bạn chịu khó tập luyện, cái quan trọng ở chỗ tập dài thôi, thời gian ha. 10 phút tới phút thứ 11 nó sẽ giá trị hơn là cái phút thứ 10. Phút thứ 15 giá trị rất cao so với phút thứ 11, 12, và tới phút thứ 30 thì nó tuyệt vời luôn ha. Nếu một ngày đánh được 30 phút thì nó thay đổi nhiều thứ lắm ha. Và còn một điều nữa là mới tập, có thể chúng ta sau khi tập xong vài ngày chúng ta sẽ có cảm giác như là đau mỏi
tay chân ha, thì cái đó bình thường thôi, cứ tập đều hoài thì nó sẽ hết. Hoặc là sau một thời gian tập ha, có một số bạn thì sau một thời gian tập thì sẽ có những cái cảm giác như là sưng ngứa, căng tê hai tay hai chân ha, hay là toàn thân luôn nữa nha. Thì đó cũng là cảm giác bình thường thôi, nó cũng là trạng thái bình thường thôi. Đó là cơ thể của mình đang thải độc ra ha, nó đang bài trừ cái trọc khí ra ngoài đó ha, cho nên chúng tôi có cảm giác là nó tê, nó rần, nó trương, nó căng ha, nó này nọ. Thì đó cũng là trạng thái bình thường thôi ha, vài ngày thì nó hết nha. Nó thải ra, nó thải những cái chất độc ra. Đó là cái tả tà khí ha, tả tà khí ra ngoài nha. Và chúng ta bổ chính khí, tả tà khí, dần dần chính khí mình sẽ vượng lên và tà khí mình nó sẽ ít đi và nó hết đi. Thì đó là luyện tập lâu ngày nó sẽ đạt được những cái đỉnh cao đó nha. Bài đánh tay này vô cùng dễ tập và phù hợp với tất cả mọi người, kể cả những ai có sức khỏe yếu kém hơn người bình thường. Vì dễ tập nên có thể tập mỗi ngày, sáng tối mỗi lần 15 đến 30 phút. Mới tập có thể tập khoảng 10 phút rồi tăng dần theo thời gian. Đây là hình thức đánh tay giúp bình tâm tịnh khí, cân bằng tự nhiên. Bình sải công tập để bình tâm tịnh khí, bình thường tự nhiên. Thông tâm đạt mạch, thông thể thư sướng. Tiêu chuẩn tiết tấu đều đặn. Rùng chân không phải càng thấp càng tốt, quan trọng là hai gối phải buông lỏng. Mặt luôn giữ tươi tắn, gương mặt cười. Buông bỏ hết tất cả những phiền muộn bên ngoài, hít thở tự nhiên bằng mũi. Sải ra khinh tung, sải ra bình hoành, sải ra trung chính, sải bỏ trọc khí, sải bỏ bệnh khí. Hít thở tự nhiên, đánh tay tự nhiên, bình hoành, trung chính, có quy luật, đều đặn, không càng đánh càng nhanh. Càng sải, hơi sẽ càng dài ra. Đánh 500 nhịp mất khoảng 10 phút. 10 phút đầu tập có thể đạt tới làm thông suốt tuần hoàn toàn thân. 10 phút tiếp theo tiến đến điều chỉnh những nơi yếu nhược trong cơ thể do đã hao tổn lao lực quá sức. Và 10 phút cuối cùng bắt đầu điều chỉnh các thương tổn do bệnh đạt tới cảnh giới dĩ nhu khắc cương. Mỗi 5 nhịp có một nhịp rùng gối, đó là tung nhưng vẫn trầm, lỏng mà vẫn chìm. Khí trầm thì tâm bình, không dễ nổi nóng. Trong quá trình vận động liên tục, cơ thể không bị căng thẳng. Quy luật 5 nhịp một lần rùng gối làm cho động tịnh hợp nhất, tự nhiên tập trung, lâu ngày đạt đến trạng thái định thần một cách vi diệu. 10 đầu ngón tay sung mãn, sau đó sẽ truyền cảm giác, rồi tuần hoàn đến các tạng phủ, giúp các tạng phủ gia tăng thải độc, phục hồi các thương tổn bệnh tật. Đây quả là một bài tập vi diệu, có giá trị phòng và chữa bệnh rất cao. Các bạn vừa tập xong bài bình sải công pháp. Chắc là sẽ có bạn nói: ô, bài tập này dễ mà. Thực ra không dễ đâu các bạn. Điều quan trọng nhất là tập làm sao đạt hiệu quả cao nhất. Muốn như vậy thì không gì khác là chúng ta phải tập cho thật là chính xác. Sau đây tôi xin tóm lại những cái ý chính để giúp cho các bạn chúng ta có thể tập luyện để đạt được cái kết quả cao nhất, tập luyện một cách thật là chuẩn xác. Thứ nhất là vấn đề thân. Toàn thân chúng ta là phải
buông lỏng, vận động trong sự buông lỏng, đều đặn, liên tục và quân bình, nghĩa là thăng bằng. Đó là thân. Tâm chúng ta thì phải tập trung tư tưởng một cách cao độ, tập trung vào 10 đầu ngón tay, dẫn khí ở 10 đầu ngón tay và tập trung vào 10 đầu ngón tay theo cái nguyên lý chúng ta đã nói, đó là gì? Thập chỉ liên tâm và khí hành chỉ đoàn. Đấy. Và tâm chúng ta phải tập trung, mắt thì nhìn thẳng về hướng phía trước, nhưng tâm phải điều khiển sao cho mắt nhìn mà không thấy, thấy mà không nghĩ. Tâm chúng ta phải điều khiển cho cái thân của mình vận động một cách thật là đều đặn, thật là liên tục, thật là như ý, một cách quân bình. Và cuối cùng là thân chúng ta, tâm của chúng ta là phải biết cột ý lại, không để tâm viên ý mã, không để cho đầu óc của mình được rảnh rang để suy nghĩ những cái chuyện vẩn vơ, những cái việc không vui, những cái ưu tư phiền muộn không có lợi cho sức khỏe. Đấy, 30 phút tập luyện mỗi ngày giúp cho chúng ta buông bỏ những cái phiền muộn ngoài đời đi, là một cái đặc điểm thiền trong Bình Sải Công Pháp đây các bạn. Các bạn thử hình dung khi chúng ta đưa võng em bé, phải không ạ? Nếu các bạn đưa võng cho em bé, ru em bé ngủ, các bạn đưa một cách đều đặn liên tục, thì em bé sẽ rất mau đi vào giấc ngủ, rất mau đạt đến cái trạng thái là bình tâm tịnh trí và dễ ngủ. Thì nguyên lý của Bình Sải Công Pháp cũng là vậy. Và nếu các bạn tập luyện lâu ngày, cái bài tập này sẽ giúp cho các bạn cải thiện được cái thể chất của mình, đạt được cái trạng thái là quân bình, trầm tĩnh, hạnh phúc và biến hóa được khí chất của chúng ta. Chúc các bạn tập luyện thành công. Thân ái, chào các bạn. Nếu các bạn thấy nội dung vừa xem là hữu ích, hãy chia sẻ cho nhiều người cùng xem. Bạn nào chưa đăng ký thì đừng quên nhấn nút đăng ký để được YouTube thông báo mời xem miễn phí những chương trình tương tự trong tương lai. Đó cũng là cách các bạn giúp cho chúng tôi có động lực để tiếp tục duy trì và phát triển kênh. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Có nhiều bạn muốn đăng ký nhưng chưa biết cách. Sau đây là hướng dẫn cách đăng ký kênh. Đầu tiên là bạn nhấn vào chữ đăng ký màu đỏ. Nếu hiện dòng chữ yêu cầu đăng nhập thì bạn hãy nhập tài khoản Gmail và mật mã rồi đăng ký. Nếu như bạn chưa có tài khoản thì hãy tạo tài khoản như sau. Đầu tiên là đặt tên tài khoản. Ví dụ tên Lê Văn A thì đặt tên là Lê Văn A viết liền không dấu 321a@gmail.com. Số 321 hay bất kỳ số gì khác là để tránh trùng tên. Kế đến là đặt mật khẩu, ví dụ 246 135 hay bất kỳ số gì bạn thích. Xong là có thể nhấn nút đăng ký. Khi đó chữ đăng ký màu đỏ sẽ chuyển thành chữ đã đăng ký màu đen. Sau đó là các bạn có thể đăng ký tất cả các kênh khác mà YouTube sẽ không yêu cầu đăng nhập nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.